Lọc lá đầy nhà anh em ơi. Đây là cái dòng máy hàng Hitbus NBC 350S chạy rùa rời nha anh em. Anh em nào mà đang có nhu cầu mình hàng kết cấu đầu tư một cái dòng máy hàng rùa rời á, thì con này gọi là sự lựa chọn hoàn hảo luôn nha anh em. Chạy được cuộn dây 1.0 và 1.2 nè anh em. Đó, anh em xem cái rùa rời và đây thân máy và sát máy cực kỳ chuẩn nha anh em. Máy sẽ cái này á, là khách có nhu cầu lên những cái dây là 25m dây điều khiển, dây hơi 25m thì bên em đã chuẩn bị dây 25m để bàn giao. Cái cục này 75m cho 3 sợi dây nha anh em. Và hiện tại bên em đang phân phối rất là nhiều những dòng máy khác nhau, rùa rời hay là máy hàng laser thì đều có hết, điện 1 pha và điện 3 pha. Nên là anh em nào đang có nhu cầu đầu tư, anh em đến với hệ thống điện máy LV nha anh em.